Hãy tưởng tượng một thế giới không có ánh sáng mặt trời, một thế giới chìm trong bóng tối vĩnh cửu. Một nơi mà ánh sáng không thể xuyên qua và bóng tối bao trùm mọi thứ. Đó chính là thế giới của đại dương sâu thẳm, một nơi có áp suất khủng khiếp và nhiệt độ lạnh giá. Ở đây, áp suất có thể nghiến nát bất kỳ sinh vật nào không được trang bị để chịu đựng nó, và nhiệt độ thì lạnh đến mức không thể tưởng tượng. Ấy vậy mà, ngay cả ở đây, sự sống vẫn tìm được cách sinh sôi. Những sinh vật biển phát sáng, sử dụng ánh sáng của chính mình để tìm kiếm thức ăn và giao tiếp với nhau. Và giữa sự im lặng của vực thẳm, một bản giao hưởng vang lên, một dàn hộp xướng của những tiếng lách tách, tiếng càu nhàu và tiếng huýt sáo. Những âm thanh này tạo nên một bản nhạc độc đáo, một bản nhạc của sự sống trong bóng tối. Đó là những khúc tình ca của đại dương sâu thẳm, được hát bởi những sinh vật thích nghi một cách độc đáo với môi trường khắc nghiệt này. Những sinh vật này đã phát triển những cách thức giao tiếp đặc biệt để tồn tại và tìm bạn đời trong bóng tối. Trong nhiều thế kỷ, độ sâu của đại dương vẫn là một bí ẩn, một thế giới im lặng an giấu khỏi tai con người. Chúng ta chỉ có thể tưởng tượng những gì đang diễn ra dưới đó, trong bóng tối và sự im lặng. Nhưng với sự ra đời của công nghệ hiện đại, chúng ta đã bắt đầu nghe lén buổi hòa nhạc dưới nước này, hé lộ một loạt âm thanh hấp dẫn được tạo ra bởi nhiều loài sinh vật biển, đáng chú ý nhất là cá. Những thiết bị tiên tiến cho phép chúng ta khám phá và hiểu rõ hơn về thế giới bí ẩn này, mở ra một cánh cửa mới vào lòng đại dương sâu thẳm. Cá thường được coi là cư dân im lặng của biển cả, lại là những sinh vật biết hát một cách đáng ngạc nhiên. Những âm thanh mà chúng tạo ra không chỉ đơn thuần là tiếng ồn, mà là những bản nhạc phức tạp và có ý nghĩa. Mặc dù không phải tất cả các loài cá đều là những ca sĩ tài năng, nhưng một số lượng đáng kinh ngạc có khả năng tạo ra âm thanh cho nhiều mục đích khác nhau, bao gồm giao tiếp, phòng thủ và thú vị nhất là tán tỉnh. Những âm thanh này có thể được tạo ra bằng cách sử dụng các cơ quan đặc biệt, hoặc thậm chí bằng cách cố sát các phần cơ thể với nhau. Những bản tình ca dưới nước này thường không thể nghe thấy bằng tai người, rất phức tạp và đa dạng, từ tiếng ầm ầm trầm thấp đến tiếng lách tách cao vút. Chúng có thể được phát ra trong các mùa sinh sản hoặc khi cá cảm thấy bị đe dọa. Những âm thanh này không chỉ là những tiếng ồn ngẫu nhiên, chúng là những tín hiệu được xây dựng cẩn thận, được điều chỉnh để thu hút bản tình tiềm năng và ngăn chặn đối thủ. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng một số loài cá có thể thay đổi tần số và cường độ âm thanh của chúng để phù hợp với hoàn cảnh cụ thể. Một số loài tạo ra những âm thanh ngắn, sắc nét, trong khi những loài khác lại tạo ra những tiếng kêu dài, phức tạp có thể kéo dài hàng phút. Những âm thanh này có thể được sử dụng để thiết lập lãnh thổ hoặc để cảnh báo các thành viên khác trong đàn về nguy hiểm. Sự phức tạp và đa dạng của những bài hát của cá có thể sánh ngang với những người anh em trên cạn của chúng, loài chim. Điều này cho thấy rằng âm nhạc và giao tiếp bằng âm thanh không chỉ là đặc quyền của các loài động vật trên cạn, mà còn là một phần quan trọng của cuộc sống dưới nước. Cơ chế đằng sau việc phát âm thanh của cá cũng đa dạng như chính âm thanh của chúng. Một số loài cá, như cá kêu và cá trong, sử dụng các cơ đặc biệt xung quanh bong bóng cá, một cơ quan chứa đầy khí giúp chúng nổi. Các cơ này cổ lại nhanh chóng, khiến bong bóng cá rung lên và tạo ra âm thanh. Những loài khác, như cá da trơn, cổ sát các cấu trúc xương với nhau, tương tự như cách dễ kêu. Tần số và biên độ của âm thanh được tạo ra phụ thuộc vào nhiều yếu tố, bao gồm kích thước và hình dạng của cơ quan tạo âm thanh, loài cá và thậm chí cả đặc điểm riêng của từng cá thể. Những tín hiệu âm thanh này truyền qua nước, mang theo thông tin quan trọng về danh tính, vị trí và trạng thái sinh sản của người gửi. Phần bồn những ngôi sao âm nhạc đại dương. Một trong những ví dụ nổi tiếng nhất về cá biệt hát là cá Midshipman Plainfin, một loài cá nhỏ sống ở đáy biển được tìm thấy dọc theo bờ biển Thái Bình Dương của Bắc Mỹ. Loài cá này có một đặc điểm rất đặc biệt, đó là khả năng phát ra âm thanh để giao tiếp và thu hút bạn tình. Trong mùa sinh sản, con đực chiếm giữ lãnh thổ và tạo ra tiếng ngân nga liên tục, để thu hút con cái. Tiếng ngân nga này không chỉ là một cách để thu hút bạn tình, mà còn là một phương tiện để bảo vệ lãnh thổ của chúng khỏi các con đực khác. Tiếng ngân nga này có thể kéo dài hàng giờ, một cách đáng ngạc nhiên và được biết là khiến cư dân ven biển mất ngủ vào ban đêm. Những người sống gần bờ biển thường phải đối mặt với tiếng ồn này, đặc biệt là vào mùa sinh sản của cá. Một ví dụ hấp dẫn khác là cá Lusitanian Toadfish, được tìm thấy ở phía đông bắc Đại Tây Dương. Loài cá này cũng có khả năng phát ra âm thanh để giao tiếp và thu hút bạn tình. Loài cá nhỏ bé, khiêm tốn này tạo ra âm thanh giống như tiếng còi tàu để thu hút con cái.
Âm thanh này không chỉ giúp chúng tìm kiếm bạn tình, mà còn là một cách để xác định lãnh thổ của mình. Âm thanh được tạo ra bởi các cơ rung động gắn liền với bong bóng cá, một cách đáng ngạc nhiên đối với một sinh vật nhỏ bé như vậy, và có thể được nghe thấy từ khoảng cách xa dưới nước. Điều này cho thấy sự phức tạp và đa dạng của các phương tiện giao tiếp trong thế giới dưới nước. Phần 5. Bí an tiến hóa của những bài hát của cá. Sự tiến hóa của việc tạo ra âm thanh ở cá là một câu đố hấp dẫn. Không giống như không khí, nước là môi trường đặc truyền âm thanh hiệu quả hơn nhiều. Điều này có nghĩa là âm thanh có thể truyền đi xa hơn và tiêu tốn ít năng lượng hơn dưới nước, khiến nó trở thành phương tiện giao tiếp hiệu quả trong môi trường thường tối tăm và mờ ảo ở độ sâu. Sự tiến hóa của việc tạo ra âm thanh ở cá có thể liên quan đến những thách thức trong việc tìm kiếm bạn tình trong đại dương rộng lớn. Bằng cách tạo ra những tiếng kêu to và đặc biệt, cá có thể tăng cơ hội thu hút bạn tình, ngay cả trong bóng tối hoàn toàn hoặc trong môi trường sống có tầm nhìn kém. Phần 6. Ban giao hưởng dưới nước bị đe dọa. Mặc dù âm thanh đóng vai trò quan trọng trong cuộc sống của nhiều loài cá, nhưng cái môi trường âm thanh dưới nước đang phải đối mặt với những mối đe dọa ngày càng tăng từ các hoạt động của con người. Ô nhiễm tiếng ồn từ giao thông vận tải, khảo sát địa chất và thăm dò dầu khí đang át đi bản giao hưởng tự nhiên của đại dương, khiến cá khó giao tiếp và tìm kiếm bạn tình. Màn khói âm thanh này có thể gây ra những tác động bất lợi đối với quần thể cá, phá vỡ chu kỳ sinh sản của chúng, làm tăng mức độ căng thẳng và thậm chí gây tổn hại về thể chất cho hệ thống thính giác của chúng. Khi chúng ta tiếp tục khai thác tài nguyên của đại dương, điều quan trọng là phải xem xét tác động của các hoạt động của chúng ta đối với sự cân bằng mong manh của thế giới dưới nước này. Phần 7. Bảo vệ âm nhạc của đại dương sâu thẳm. Bảo vệ môi trường âm thanh của đại dương là điều cần thiết cho sự sống của sinh vật biển, bao gồm cả những loài cá biệt hát hấp dẫn. Bằng cách thực hiện các biện pháp giảm thiểu ô nhiễm tiếng ồn từ các hoạt động của con người, chúng ta có thể giúp bảo tồn mạng lưới giao tiếp phức tạp mà cá dựa vào để sinh tồn. Cần nghiên cứu thêm để hiểu đầy đủ về sự phức tạp và tầm quan trọng của việc phát âm thanh ở cá. Bằng cách lắng nghe những cuộc trò chuyện bí mật của đại dương sâu thẳm, chúng ta có thể hiểu sâu hơn về những kỳ quan an dấu của đại dương và hướng tới một tương lai nơi bản giao hưởng của biển cả tiếp tục vang lên.